để có thể vào sân để thay thế nếu như số 8 Umpan không thể bola tiếp tục thi đấu được jauh. nữa. Ini golnya cakep. Gak tahu saya ternyata gol keduanya cakep begini guys. Người ghi bàn đó chính là Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semuanya, masih kembali lagi bersama saya tentunya di tengah malam yang syahdu ini ya. Ini setelah Indonesia dipastikan menjadi juara SEA Games 2023, mengalahkan Thailand dengan skor 5-2 dan penuh drama teman-teman. Ini bener-bener penuh drama, karena saya juga tadi cukup drama juga mau nonton, nggak bisa karena ternyata diblokir ya, karena TV berlangganan ya. Harus ada tambahan gitulah ya, makanya saya harus cari-cari cara dan akhirnya nemu di YouTube teman-teman. Akhirnya nemu live di YouTube ya, walaupun terlambat udah skor 2-0, tapi saya kebagian drama-drama yang luar biasa. Ini menurut saya final terseru sih ya, karena diwarnai 6 kartu merah kalau nggak salah tadi ya, 6 kartu merah dan berapa kartu kuning gitu. Pokoknya tadi wasit cukup membuat apa ya, kita cukup jengkel mungkin se-Indonesia ya, karena kita semuanya kena prank gitu teman-teman ya. Dikiranya udah juara tadi, selesai dengan skor 2-1, nggak taunya itu peluit pelanggaran dan akhirnya kita kebobolan di menit-menit akhir dan harus melewati babak perpanjangan waktu dan akhirnya gol 1 dari Thailand diganti dengan 3 gol dari Garuda Muda Indonesia. Oke, luar biasa. Ya udah, langsung aja kita saksikan highlightnya seperti apa teman-teman. Saya terus terang tadi belum melihat gol pertama dan kedua. Langsung aja kita saksikan highlightnya. Waduh, ini bener-bener membanggakan sekali ya. Setelah kemarin ada drama-drama kita nggak jadi tuan rumah Piala Dunia U20, ini diganti dengan prestasi ya. Seharusnya kalau kemarin tetap jadi tuan rumah pasti akan lebih seru, karena semangat Garuda Muda Indonesia akan lebih membara lagi ya kan. Tapi sayangnya itu batal teman-teman ya. Tapi nggak apa-apa lah ya. Ya udah, langsung aja kita saksikan highlightnya. 1, 2, 3. Highlight U22 Indonesia versus Thailand. Ini sebelum pertandingan ini tadi perebutan juara 3 ada Vietnam versus Myanmar ya. Itu dimenangkan Vietnam dengan skor 3-1 teman. Jadi peraih medali perunggunya Vietnam. đội hình xuất phát của U22 Indonesia cùng có thủ thành màu Hernando kipernya ya tadi ya. Và bây giờ chúng ta cùng đến với đội hình xuất phát của đội tuyển đấu rất tốc độ. U22 Thái Lan cũng đã phải phân tích rất kỹ họ trước trận chung kết. Trận chung kết 1-0 Nam đã được bắt đầu. Pha phản công cho các cầu thủ Thái Lan. Rất nguy hiểm. Ini awal-awal tadi ya, cukup mengancam kipernya sampai keluar kartu kuning. Kalau nggak salah total kartu kuning tuh sampai 16 atau berapa gitu teman-teman tadi statistiknya tuh. Jadi bener-bener rasa finalnya tuh bener-bener kerasa ya. Wih, belum gol ya. Oh, ini dari Thailand nih ya. Oh ya, sorry. Tak fokus. Oke. Marcelino. Ini. Tapi golnya memang bukan Marcelino ya kan, yang ngegolin Ramadan Sananta. 2 gol awal. Tendangan percobaan dari Komang. Bàn thắng ghi được vào lưới của U22 và thật trùng lập, không chỉ có Komang Trisnanda mà hai cầu thủ ghi bàn còn lại cho berkorban ya Komang, kartu merah Komang. U22 Việt Nam đó là trung vệ Ferrari. Berkorban kartu merah. Dan akhirnya Indonesia juara. Ini ternyata golnya Ramadan Sananta, sujud syukur, Masya Allah Coach Indra, mantap. Itu setiap gol selalu sujud syukur. Oh, dari throw in, Sundu langsung, keren juga umpan throw innya ya. Mantap, umpan throw in sejauh itu langsung gile.
Sông Trai. Gila, throw in-nya kuat Lực banget. ném biên thì có lẽ không thể bằng Pratama Han được, nhưng sự nguy hiểm mà nó tạo ra cũng rất lớn, tạo ra một sự sộc sạch và rối loạn trong hệ thống phòng. Rito Vâng. rất Cakep. chính xác. Witan Suleiman. Oh. Của Witan Suleiman, lực lại đi quá nhẹ và bóng đi không hiểm. Chúng ta cùng xem lại động tác mà Witan Suleiman đã vượt qua hậu vệ vừa vào sân phong. Vẫn còn Gol. Shot. Belum lah ya. Orang ini Thailand kok. Những phút thực sự sóng gió trước khung Tapi thành của mengancam nih, Ronaldo. cukup ini ya, peluang yang Vẫn cukup còn mengancam nhiều dari cầu thủ Thailand. chất lượng khác để có thể vào sân để thay thế nếu như số 8 Umpan không thể bola tiếp tục thi đấu được jauh. nữa. Ini golnya cakep. Gak tahu saya ternyata gol keduanya cakep begini guys. Người ghi bàn đó chính là tiền đạo Sarata. Quá bất ngờ. Hàng phòng ngự của Thái Lan và họ đã phải trả giá. Itu kayaknya tadi yang umpan jauh tuh Rizky Ridho. Trên sân Olympic trong trận chung kết của môn bóng đá nam. Langsung Pratama không có mặt Dicuk nhưng gitu ya. Indonesia vẫn có một bàn thắng từ một quả đánh biên rất mạnh, và khi mà ngelihat mọi posisi thứ kipernya tưởng như agak đã maju. Tuh, ngelihat posisi kiper agak maju langsung lỗi dia rất lớn itu trong bàn thua này. butuh Nâng tỷ số lên 2-0. ketajaman insting itu. Ih, Không thể dứt điểm chung. oh ini babak kedua. Pha xạ xuất sắc của Hernando. Trước đó thì Anand đã sút hụt bóng. Một cú đặt lòng. Đã có lỗi của cầu thủ Tân Đô. Oh, Trận đấu vẫn đang rất komang emang ini ya. một bàn thắng Emang cho ganas cầu gitu thủ dia. U22 Thái Lan sẽ là chất xúc tác để giúp cho phần Emang còn harus trận đấu gitu, trở Bek. nên Emang sôi harus nổi gitu và tuh. náo Ah. hơn. Bởi khi Woi. đó hy vọng để Bentak có aja bàn mang. thắng gỡ Ah. hòa và Sebab bóng kau tới cuộc đua terlalu dòng phản động. indah gitu ya, nyanyi dulu Komang. Oh, ini golnya tadi nih. Waduh, ini golnya Thailand ya. Dari tendangan sudut dari corner. Những phút còn lại của trận đấu sẽ trở nên rất hấp dẫn khi cách biệt chỉ còn là một bàn thôi. Tadi saya udah ekspektasi saya udah selesai nih, maksudnya skor paling 2-1 lah gitu loh. Karena setelah ini sebenarnya cuma jual beli serangan aja teman-teman. Jadi saling serang, dan dari serangan Thailand juga nggak ada yang membahayakan, malah serangan dari Indonesia yang beberapa kali cukup mengancam, cuma ya penyelesaian di depan gawangnya itu kurang tenang aja gitu kan. Nah ini salah satu peluang tadi dari Indonesia. Ini saya tadi agak gemes ya, harusnya masih bisa diumpan lagi ke kanan ya kan. Ada kosong tadi, tapi sama Fajar di shoot sendiri. Harusnya masih bisa diumpan ke kanan tuh, kanan kosong padahal. Tackling bersih. Bersih itu sih. Tapi agak keras sih. Gây nguy hiểm với chấn thương dành cho đối Kena phương bola và sih. trọng tài người Oman. Tapi memang keras sih. Đã chính xác khi rút thẻ với tiền vệ phòng ngự này. Nggak bersih-bersih juga sih ya ternyata. Vào trúng bóng nhưng vẫn phải nhận thẻ. Hai Việt Nam và 2 lần chúng ta gỡ hòa trước khi Indonesia có được bàn thắng ấn định chiến thắng 3-2. Marcelino quá cao so với khung thành của U22 Thái Lan. Tadi ada peluang Marcelino dari free kick ya. Nhưng trong hiệp 2 có vẻ Cukup như mengancam. thể lực của số 7 này đã bị suy giảm, khiến cho Kita những pha tunggu xử lý của anh peluang không dari còn có Marcelino. được độ chuẩn xác nữa. Một tình huống đá phạt vào cột. Vẫn là một tốc độ rất nhanh và sự va chạm quyết liệt của các cầu thủ hai bên. Còn hơn 20 phút nữa và đây là cơ hội phản công cho Indonesia. Marcelino mainnya và lại có thẻ để keras rút ra. bung. Đội trưởng Kartu Fernando terus makanya sama wasit là người nih. tiếp theo phải nhận thẻ bên phía cầu thủ Thái Lan. Entahlah tadi Của Indonesia. berapa kartunya nih peluangnya Marcelino. Itu bagus banget itu free kicknya. Akurasinya tuh loh bagus banget itu sebenarnya. Memang kipernya jago. Ini juga nih Jawari ini juga tadi. Di shoot sendiri. Kanannya masih kosong padahal. Nih. Sat.
tuh, kanan tuh kosong selalu. Kanan itu tadi selalu kosong. Tapi nggak pernah diumpan tadi. Nắm sự thay Astagfirullah. đổi người đã được huấn luyện viên Srizano tạo ra. Hai trong số đó đến ngay ở hiệp 1. Nguy hiểm. Ini juga Ba sẽ là một bàn nữa. peluangnya cukup mengancam. Nah ini salah satu peluang emas juga. Có thể kết thúc Tapi trận đấu. bolanya terlalu deras tadi teman-teman. Không vào. Phong độ tốt nhất. Padahal udah tuh 2 lawan 1 itu. Tapi ini bolanya malah Đây là pha bóng mà nếu terlalu như số deras. tám của Aduh sayang Indonesia sekali ya. có Bentar dulu được harusnya thể bisa lực và mengunci phong độ kemenangan cao ini. thì có lẽ sẽ khó. An không để thua bàn vừa rồi nên trận đấu vẫn còn rất kịch tính. Cơ hội. Wah ini juga. Cũng chơi bóng hơi dài. Tapi nggak sih ini bersih. Và đã có pha phạm lỗi với Hernando thủ môn Hernando. ketabrak betisnya tuh sampai Phải đau đớn đến như vậy. sakitan dia. Nhưng pha va chạm như thế này chính là thời cơ để cho các cầu thủ Indonesia câu giờ một cách hợp lý. Hàng phòng ngự của Indonesia đã mắc lỗi trong tình huống thoát xuống này của Tirasak. Tuh. Tabrak Chúng ta thấy là không có tác động bằng đầu ujung gối. kakinya pemain Chưa có bàn Thailand. trên đời. Ih, ini tadi ya. Oh ini peluang Bóng đúng vào vị trí của peluangnya cukup Hernando. mengancam tadi. Menit-menit akhir dari Thailand ini memang Một cơ hội ngoan như vừa rồi, như Purachet lại đã posisi bỏ udah lỡ. kosong banget ini. Apa Cơ Pak hội để umpannya dứt điểm một chạm. bagus Với banget. những cú sút là Wancu gitu ya. rất đa dạng, thậm chí là cả khống chế bóng để tiếp Kayak tục dứt điểm Wancu lah nữa. ya, bukan Wancu Nhưng sebenarnya. Purachet lại có một tình huống xử lý bị Gak hạ gila góc. langsung tuh, tap, nah Quá kan đáng kosong tiếc langsung kan. cho các cầu thủ Thái Lan trong tình huống phối hợp này. Cuma shootnya kurang kenceng aja. Ritho đã đá bóng về cho thủ thành Hernando. Nah ini tadi Có thể là teman-teman. thời gian bù Sebenarnya giờ udah còn menit lại 8 lebih ya. sẽ Menit thêm 8 khoảng 4 đến lebih. 2 phút nữa. Những chiến thắng tấm huy chương vàng môn bóng răm đã Eh, tới rất tambahan gần với waktu cầu thủ 7 menit. Indonesia rồi. Và như vậy là Nih, kết quả dikiranya trận đấu đã selesai. lên. Khát khao. Karena kan emang nggak ada pelanggaran tadinya kan. Đã tới với Tadinya nggak ada cầu thủ pelanggaran. Di mana Indonesia. coba tiba-tiba ada pelanggaran gitu. Và chúng ta cùng chờ đợi xem là Nah, tiếng còi kan. vừa rồi. Ini ngeprank se-Indonesia teman-teman. Termasuk saya kena prank pula tadi kan. Nah, kasihan Coach Indra. Sabar coach. Duh kasihan banget coach. Dikerjain sama wasit. Tiba-tiba ada pelanggaran di situ. Nih, awal drama ini guys. Aduh, ini tadi bener-bener saya kesel saya ini. Ini golnya itu bisa dibilang udah lebih dari 2 menit dari waktu tambahan ya. Atau 3 menit, 9 plus 10 mungkin udah itu. Thì Thái Lan có được bàn thắng gỡ hòa. Rất khó tin. Không hiểu điều gì đang xảy ra nữa. Huấn luyện viên Endra Savri. Tahu. Các cầu thủ vào sân thay người cuối cùng Menang của Thái bener Lan kau là ya. thế nào? Jackson đã ghi bàn thắng. Quy như Gara-gara vậy. wasit nih. Tapi kontrol bolanya bagus banget memang nih. Nih, lihat nih. Rất mạnh mẽ và quyết đoán. Cùng sự chính Langsung xác dapat trong peluang tình gitu huống này. dia. Dihajar sekenceng-kencengnya sama dia. Không có cơ hội cho thủ thành Hernando. Nguy hiểm. Sông Trai đã bắt lớn. Ini langsung ngegas ya dari jauh hari. Irfan Jauhari. Tambahan waktu Một trận đấu chung kết. langsung ngegas ya. 1 menit langsung ngegas teman-teman dan langsung gol. Nah, langsung sujud syukur lagi coach Indra. Mantap coach. Setiap gol langsung sujud syukur. Cakep banget. Một cú lốp bóng của Irfan Jauhari. Anh đang hoàn thành xuất sắc vai trò của người đóng thế vị trí của tiền đạo Sananta. Sananta Jauhari. đã có một lốp bóng qua đầu thủ môn của Thái Lan, thủ môn Somonwit để ghi bàn thắng thứ hai. Và vừa rồi Nah ini langsung drama tadi ya. Ini drama terseru nih teman-teman ya. Gini final, emang harus gini. Nah, baku hantam lah ya kan. Nah, harus tuh. Kau Komang lawan kipernya Thailand. Kurang kenceng mang Komang. Hantam aja nih kasihan tadi staf pelatihnya. Sampai kayak mau pingsan gitu. Capek. Kena kartu merah pula kan. Nah ini cukup menguntungkan kita ya, walaupun sama-sama kartu merah 1, tapi kan yang kena kiper dia kartu merah, kiper utamanya. Nah ini tambah ini kartu merah lagi karena kartu kuning kedua.
Oh, mantap kan? Mantap. Oh, ini nak muka soalnya. Ngeri. Kaki ke muka, guys. Ini ya Allah, depan gawang kurang tenang. Bagas. Ya Allah, gas. Ih, ini loh kosong pada yang sebelah kanan, sampai kesel tuh, nggak diumpanin loh. Nah, ini loh golnya Fajar, cakep nih golnya. Ini kali ini pure kipernya memang lemah teman-teman, kalau menurut saya, karena udah bukan kiper nomor satunya lagi, jadi kiper cadangannya ya. Karena sebenarnya tendangan Fajar ini nggak begitu kenceng gitu loh. Posisi dia kan juga tadi kelihatan kayak nggak ancang-ancang banget kan tendangnya. Tuh. Nah, kayak muter badan dulu gitu mau nendang. Tapi memang ya tuh keuntungan kita tadi, perjuangan Komang tadi ya, baku hantam sama kiper utamanya Thailand ya kan. Nah, tanpa ancang-ancang tendangan Fajar. Tadi udah ngunci kemenangan sih ya, 4-2 itu menurut saya udah terkunci kemenangannya. Udah berat bales. Nah, ini udah ketambahan lagi kartu kuning kedua nih. Jadi Thailand harus main dengan 8 orang teman-teman. Udah kartu merah 3 dia. Nih gol terakhir ya. Dang. Berawal dari rebound. Nah nih, diselesaikan dengan manis dan tenang oleh Beckham Putra ya kan. Sujud syukur, Masya Allah. Memang udah layak lah juara, sampai nangis tuh Beckham Putra. Beckham Putra. Chỉ ít phút thôi, Beckham Putra đã ghi tên mình lên bảng tỷ số. Một cầu thủ dự bị cũng rất có duyên ở giải đấu này. Beckham Putra là người đã được lựa chọn đá chính trong trận đấu đầu tiên tại vòng bảng của Indonesia. Nhưng mà trình diễn mờ nhạt của cầu thủ mang áo số 10 này sau đó đã khiến cho anh goceknya cakep Beckham Putra. Tenang banget ya kan, digocek nggak langsung di-shoot tadi. Nih akhirnya selebrasi sesungguhnya nih. Malah nggak heboh kan, tenang kan. Kalau tadi udah heboh malah di-prank sama wasit ya kan. Ini nggak seheboh tadi. Indonesia đã giành chiến thắng trước U22 Thái Lan sau thời gian để phụ với chiến thắng chung cuộc 5-2. Tấm huy chương vàng mà bóng đá nam của Indonesia chờ đợi suốt 30 năm cuối cùng đã tới với thầy trò huấn luyện viên Indra Safri. Một trận chung kết căng thẳng, kịch tính và quá nóng bỏng. Nih tadi merinding banget saya tadi, bendera merah putih dibawa berlari guys, keliling-keliling, terus di tribun penonton ada bendera merah putih besar ya kan, dibentangkan, bikin merinding pokoknya, bikin merinding teman-teman. Jadi malam ini full merinding pokoknya, karena ini setelah 32 tahun ya Indonesia menantikan medali emas, akhirnya juara lagi di SEA Games yang ke-32 di tahun 2023 Kamboja teman-teman. Oke, segitu aja highlight kali ini, luar biasa pokoknya. Tetap semangat untuk Garuda Muda, semoga tetap selalu berprestasi ke depannya. Sayangnya Piala Dunia gagal jadi tuan rumah, tapi nggak apa-apa, masih banyak kompetisi-kompetisi ke depannya. Jadi selalu semangat, semoga bisa sukses terus. Itu aja teman-teman untuk highlight kali ini, dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.